Chào mừng các bạn đến với căn bếp khoa học của Tori và Tito, nơi những điều bình thường nhất cũng ẩn chứa bí mật. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá chiếc máy xay sinh tố vốn là một kỳ quan vật lý thực thụ đang chờ đợi được giải mã ngay nhé. Hãy nhìn vào cái cách mà trái cây biến thành nước ép chỉ trong chớp mắt nhờ vào sức mạnh vô hình này. Bí mật nằm ở luồng xoáy vortex, một vũ điệu của nước và lực ly tâm khiến mọi thứ phải khuất phục dưới lưỡi dao sắc bén đầy uy lực kia. Tori đang cố gắng nhồi nhét cả một rổ táo vào chiếc máy xay cũ kỹ của mình với hy vọng tạo ra siêu phẩm. Nhưng nhìn kìa, máy xay đang kêu gào trong tuyệt vọng vì anh chàng này chẳng hiểu gì về nguyên lý hoạt động của luồng xoáy kỳ diệu cả. Tito xuất hiện với biểu tượng dấu chấm hỏi trên đôi mắt LED tròn xoe đầy vẻ thắc mắc về hành động của Tori. Chú nhộng công nghệ của chúng ta nhanh chóng hiển thị một sơ đồ 3D lấp lánh để minh họa cho anh bạn hậu đậu hiểu về cấu tạo bên trong. Để hiểu về vortex, trước hết chúng ta phải làm quen với lực ly tâm, một người bạn cũ trong vật lý học. Hãy tưởng tượng khi lưỡi dao bắt đầu quay, nó đẩy mọi thứ văng ra phía thành bình, giống như cách bạn bị đẩy sang bên khi xe rẽ gấp. Khi những miếng trái cây bị văng ra xa, chúng sẽ va vào thành bình và không còn đường nào khác ngoài việc leo lên trên. Đây chính là khởi đầu của một hành trình vòng quanh đầy thú vị mà chúng ta thường thấy mỗi khi nhấn nút khởi động máy xay nhà mình. Tuy nhiên, lực ly tâm không thể thắng mãi được vì đã có trọng lực can thiệp vào cuộc chơi này. Khi lên đến đỉnh cao nhất của thành bình, các nguyên liệu sẽ mất dần đà và bị lực hút trái đất kéo rơi ngược trở lại vào vùng tâm trống rỗng. Sự giằng co giữa lực ly tâm đẩy ra và trọng lực kéo xuống tạo nên một hình dạng phễu đặc trưng mà chúng ta gọi là vortex. Nó trông giống như một cơn lốc xoáy nhỏ bị giam cầm trong chiếc bình thủy tinh đang quay với tốc độ hàng nghìn vòng mỗi phút. Vai trò quan trọng nhất của luồng xoáy này chính là đưa nguyên liệu quay trở lại lưỡi dao một cách liên tục. Nếu không có vortex, thực phẩm sẽ chỉ văng ra thành bình và nằm yên đó chờ người bạn thay vì bị xay nát thành những miếng nhỏ mịn màng. Nhưng luồng xoáy thôi là chưa đủ, chúng ta cần một trái tim sắc bén để thực hiện công việc nặng nhọc này. Hãy nhìn vào những lưỡi dao thép không rỉ kia, chúng không chỉ đơn giản là những miếng kim loại phẳng mà được tính toán góc độ cực kỳ tinh vi. Các lưỡi dao hướng lên trên có nhiệm vụ tạo ra một lực nâng nhẹ giúp nguyên liệu không bị kẹt cứng ở dưới đáy. Nó giống như một chiếc trực thăng tí hon đang cố gắng nâng mọi thứ lên để chúng có thể bắt đầu hành trình đi vào tâm của luồng xoáy. Trong khi đó, những lưỡi dao hướng xuống dưới lại đóng vai trò như một người gác cổng hung dữ. Chúng sẽ nghiền nát bất cứ thứ gì dám bén mảng lại gần đáy bình, đảm bảo rằng không một mẩu thức ăn nào có thể thoát khỏi số phận bị xay mịn màng. Nhìn kỹ vào tâm của luồng xoáy, bạn sẽ thấy một khoảng không kỳ ảo được tạo ra bởi tốc độ quay cực lớn. Đây chính là nơi áp suất giảm thấp nhất, tạo điều kiện cho các nguyên liệu bị hút xuống trung tâm của cơn bão mini đầy sức mạnh cơ học này. Tất cả mọi thứ, từ những lá rau xanh mướt cho đến những quả mọng mọng nước, đều bị cuốn vào con mắt của cơn bão này. Chúng không thể cưỡng lại được lực hút mãnh liệt và cuối cùng phải dấn thân vào vùng nguy hiểm nơi lưỡi dao đang chờ đợi sẵn. Tuy nhiên, đôi khi tốc độ quá nhanh sẽ tạo ra những bong bóng khí nhỏ bao quanh lưỡi dao, gọi là hiện tượng xâm thực. Những bong bóng này giống như một lớp đệm bảo vệ ngăn cản lưỡi dao tiếp xúc trực tiếp với thức ăn, khiến việc xay trở nên kém hiệu quả. Để khắc phục điều này, Tori chỉ cần giảm tốc độ một chút để các bong bóng tan biến đi. Đôi khi chậm hơn lại chính là nhanh hơn, vì nó cho phép luồng xoáy vortex hoạt động ổn định và đưa nguyên liệu vào đúng vị trí để lưỡi dao có thể làm thịt. Bí mật tiếp theo nằm ở chính hình dạng của chiếc bình chứa mà bạn đang sử dụng hàng ngày. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao bình máy xay thường có các cạnh hoặc gờ nổi bên trong thay vì hoàn toàn tròn trịa và nhẵn bóng như một chiếc ly không? Những gờ nổi này đóng vai trò như những chướng ngại vật thông minh, ngăn cản chất lỏng chỉ xoay tròn một cách vô ích. Chúng ép dòng chảy phải đổi hướng liên tục, tạo ra các nhiễu động cần thiết để đẩy nguyên liệu vào trung tâm nơi lưỡi dao đang đợi sẵn. Ngay cả những chiếc bình hình vuông cũng có lý do tồn tại riêng của chúng trong căn bếp hiện đại. Các góc vuông tạo ra sự xáo trộn cực mạnh, khiến cho những nguyên liệu cứng đầu nhất cũng phải đầu hàng và bị cuốn vào vòng xoáy nghiền nát không lối thoát. Bây giờ hãy xem Tori thử thách máy xay với những viên đá cứng đầu này để kiểm chứng sức mạnh của vortex. Anh chàng tự tin nhấn nút và chờ đợi một kết quả hoàn hảo, nhưng liệu mọi chuyện có diễn ra suôn sẻ như trong sách giáo khoa vật lý không? Hãy quan sát dòng luân chuyển không ngừng nghỉ này từ trung tâm ra thành bình rồi lại quay về lưỡi dao. Nó giống như một vòng tuần hoàn của sự hủy diệt, nơi mọi thứ được chia nhỏ đến mức phân tử để tạo ra một hỗn hợp sinh tố mịn màng. Các nguyên liệu nặng hơn như đá sẽ bị văng ra xa hơn do lực ly tâm lớn hơn, trong khi các nguyên liệu nhẹ như lá rau lại dễ dàng bị cuốn vào tâm. Sự kết hợp tài tình này đảm bảo rằng tất cả đều được xử lý công bằng bởi lưỡi dao. Bạn có biết rằng tốc độ quay của lưỡi dao có thể tạo ra nhiệt do ma sát không? Nếu quay quá lâu, vortex sẽ biến thành một lò sưởi nhỏ làm mất đi sự tươi ngon của trái cây, nên việc kiểm soát thời gian xay là vô cùng quan trọng đấy. Lượng chất lỏng bạn cho vào cũng quyết định sự thành bại của luồng xoáy vortex. Quá ít nước thì nguyên liệu sẽ bị kẹt và không thể di chuyển, còn quá nhiều nước thì lực hút sẽ bị loãng đi, khiến lưỡi dao chỉ đang bơi lội vô ích mà thôi. Khi mọi thứ hoạt động hoàn hảo, vortex sẽ tạo ra một hỗn hợp đồng nhất tuyệt đối. Mọi thành phần đều được trộn lẫn vào nhau tạo nên một kết cấu mịn màng như nhung, khiến cho ly sinh tố của bạn trông chuyên nghiệp không kém gì ngoài hàng quán đâu nhé. Nhưng đừng vội mừng, vì ngay cả những chuyên gia như Tori cũng có thể mắc sai lầm ngớ ngẩn.
Hãy cùng điểm qua những lỗi phổ biến nhất khiến cho luồng xoáy Vortex của bạn biến mất và chiếc máy xay trở thành một khối kim loại ồn ào vô dụng. Lỗi đầu tiên là cho những thứ cứng nhất và to nhất vào bình trước tiên. Điều này sẽ làm kẹt lưỡi dao ngay từ giây đầu tiên, ngăn cản luồng xoáy hình thành và có thể gây cháy motor nếu bạn cứ cố chấp nhấn nút liên tục đấy nhé. Quy tắc vàng là chất lỏng đi trước, sau đó đến các nguyên liệu mềm và cuối cùng mới là đồ cứng hay đá viên. Cách sắp xếp này giúp lưỡi dao có đà quay và tạo ra vortex mạnh mẽ trước khi đối đầu với những thử thách khó nhằn nhất. Một lỗi tai hại khác là mở nắp khi máy đang quay ở tốc độ cao chỉ để kiểm tra. Lực ly tâm sẽ không ngần ngại biến căn bếp của bạn thành một bức tranh nghệ thuật trừu tượng bằng sinh tố dính đầy trên tường và cả trên mặt bạn nữa. Sau những bài học xương máu, Tori và Tito lại cùng nhau dọn dẹp bãi chiến trường đầy màu sắc này. Khoa học không phải lúc nào cũng suôn sẻ, nhưng chính những thất bại hài hước này lại giúp chúng ta ghi nhớ kiến thức một cách sâu sắc và thú vị hơn. Bây giờ hãy nói về chiếc nắp bình, một anh hùng thầm lặng trong việc duy trì áp suất của luồng xoáy. Nếu nắp không kín, không khí sẽ lọt vào làm xáo trộn áp suất thấp ở tâm vortex và khiến cho quá trình xay trở nên hỗn loạn không kiểm soát. Một số máy xay cao cấp còn có chức năng hút chân không để loại bỏ hoàn toàn không khí trước khi xay. Điều này không chỉ bảo vệ vitamin khỏi bị oxy hóa mà còn giúp luồng xoáy vortex hoạt động mạnh mẽ hơn bao giờ hết trong môi trường không trọng lượng ảo. Hãy so sánh hai ly sinh tố này, ly bên trái xay thường với nhiều bọt khí và ly bên phải xay chân không mịn màng đồng nhất. Bạn sẽ thấy sức mạnh của việc kiểm soát không khí và áp suất trong luồng xoáy vortex mang lại kết quả khác biệt thế nào. Nhiều máy xay hiện đại sử dụng thiết kế lưỡi dao không đối xứng để phá vỡ sự ổn định quá mức của dòng chảy. Sự bất đối xứng này tạo ra những cú va chạm bất ngờ, giúp nguyên liệu không bị ngủ quên trong một vòng xoáy đều đặn mà liên tục bị đánh thức. Độ nhất của chất lỏng cũng thay đổi theo nhiệt độ và ảnh hưởng trực tiếp đến hình dạng của vortex. Nước lạnh thường đặc hơn và khó tạo xoáy hơn nước ấm, nhưng đừng lo vì lưỡi dao của chúng ta đủ mạnh để vượt qua mọi rào cản vật lý này. Sử dụng chế độ nhấn nhả hay còn gọi là pulser chính là cách để bạn điều khiển luồng xoáy theo ý muốn. Mỗi lần nhấn là một cú hích năng lượng giúp phá vỡ các túi khí và đưa nguyên liệu vào vị trí thuận lợi nhất để lưỡi dao có thể làm việc hiệu quả. Hãy nhìn chiếc máy xay rẻ tiền này xem, nó không hề tạo ra một luồng xoáy vortex đúng nghĩa. Nguyên liệu chỉ quay tròn ở đáy hoặc văng lên thành bình rồi đứng yên đó, khiến bạn phải dùng muỗng để khuấy liên tục, cực kỳ vất vả và mất thời gian. Sức mạnh của motor chính là nhiên liệu cho cơn bão vortex này. Một motor mạnh mẽ giống như một động cơ phản lực đẩy lưỡi dao quay với tốc độ cực đại, tạo ra lực hút đủ mạnh để nghiền nát cả những viên đá cứng đầu nhất trong vài giây. Khi bạn nghe thấy tiếng gầm mạnh mẽ và nhìn thấy luồng xoáy sâu hút, đó là lúc bạn biết mình đã thành công. Đó là bản giao hưởng của vật lý và cơ khí, nơi mọi lực lượng đều cùng nhau làm việc để tạo ra kết quả hoàn hảo nhất cho bạn. Xay mịn bằng luồng xoáy vortex không chỉ ngon miệng mà còn giúp cơ thể dễ dàng hấp thụ dưỡng chất hơn. Các tế bào thực vật bị phá vỡ hoàn toàn, giải phóng toàn bộ vitamin và khoáng chất quý giá đang ẩn giấu bên trong những lớp vỏ cứng đầu kia. Chúng ta đã đi qua một hành trình dài để khám phá bí mật của luồng xoáy vortex và sức mạnh của lưỡi dao máy xay. Hy vọng rằng sau hôm nay các bạn sẽ không còn nhìn chiếc máy xay nhà mình như một món đồ gia dụng tầm thường nữa đâu nhé. Lực ly tâm đẩy ra, trọng lực kéo xuống tạo nên vortex và lưỡi dao chính là người thực thi nhiệm vụ. Đừng quên thứ tự cho nguyên liệu và điều chỉnh tốc độ hợp lý để luôn có được những ly sinh tố tuyệt vời và bổ dưỡng nhất nhé. Bây giờ là lúc thưởng thức thành quả của chúng ta sau những giờ học tập căng thẳng. Tori rót một ly sinh tố đầy màu sắc cho chính mình và không quên mời Tito, dù biết chú nhộng của chúng ta chỉ có thể thưởng thức bằng cách nhìn mà thôi. Và đừng quên vệ sinh máy xay ngay sau khi dùng để bảo vệ lưỡi dao và giữ cho chiếc máy của bạn luôn bền đẹp. Chỉ cần một chút nước ấm và xà phòng rồi nhấn nút pulser là luồng xoáy vortex sẽ tự mình làm sạch mọi ngóc ngách đấy. Cuối cùng chúng ta đã hiểu rằng sự kết hợp giữa lực ly tâm và thiết kế lưỡi dao chính là chìa khóa thành công. Hãy cùng Tori và Tito tiếp tục khám phá thêm những bí ẩn khoa học thú vị khác trong những hành trình đầy bất ngờ và vui nhộn sắp tới.